Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của sáng tạo Olympus. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về một cách để chúng ta có thể tạo những cái hình tròn nghệ thuật từ đơn giản đến phức tạp, và thậm chí là chúng ta có thể sử dụng cái cách này để tạo với những vật thể bên ngoài, không phải là những cái dạng như là shape, cái vector. Rồi, và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nhé. Đầu tiên là các bạn hãy vẽ cho mình một cái hình tròn. Và ở đây thì mình chọn cái đường path của nó, cái đường line của nó là một cái gradient màu. Cái màu này thì để cho nhìn chúng ta vui mắt và nó sẽ có cái sự phân biệt khi chúng ta thiết kế thôi. Sau đó là các bạn hãy vào cho mình cái phần stroke. Cái phần stroke property này nếu như ở đây mà không có thì các bạn hãy vào cho mình ở cái phần window, chọn cho mình cái stroke và cái phím tắt của chúng ta là Ctrl F10. Rồi, sau đó thì các bạn hãy nhớ cho mình, đó chính là các bạn hãy check cho mình vào cái ô là dash line này. Đó, thì ở đây nó sẽ ra là vòng tròn, là hình tròn, các cái hình tròn nhỏ. Tại sao? Tại vì ở đây á, cái phần dash là cái phần gạch ngang mình để là 0, còn cái phần khoảng cách giữa các gạch ngang mình để là 5 thì nó sẽ là các cái hình tròn nối đuôi nhau. Nhưng nếu giả sử bạn chỉ cần để ở đây là 3 thôi, đó thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ là những cái gạch ngang. Và cái phần bo ở đây á, thì các bạn phải nhớ cho mình là các bạn phải chọn cho mình vào cái round cap bên này. Hai cái này là cái quan trọng. Nếu như bạn không chọn về round cap mà các bạn chọn bình thường thì nó sẽ là những cái hình ở chữ nhật nó chạy theo nhau thôi. Sau đấy thì nhớ cho mình cái phần dash để là 0 và khoảng cách giữa các cái điểm với nhau nó sẽ là 5. Nếu như giả sử các bạn muốn nó thưa hơn thì các bạn có thể để làm 10 và các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ thưa hơn, nhưng mà nó sẽ gây cảm giác nó bị loãng. Mình sẽ để là 5 thôi. Rồi tiếp đến thì các bạn hãy ấn nó đi. Sau đó là các bạn hãy vào cho mình cái tool này, effect này, distort and transform, vào cái phần transform giúp mình. Ở đây phần scale á, thì nó sẽ là cái phần thu nhỏ tỷ lệ. Nếu như các bạn muốn cái tỷ lệ của mình vẫn là hình tròn thì giả sử nhá, mình để là 95 đi, thì ở dưới preview lên đã này, các bạn cũng sẽ để là 95 thì nó sẽ ra là các cái hình tròn. Đó, ra là các hình tròn. Đây là hình tròn gốc này, đây là hình tròn mới này. 95% có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái hình tròn mới của chúng ta nó sẽ bằng 95% kích thước của vòng tròn cũ, là vòng tròn đầu tiên đấy các bạn. Đó, giả sử các bạn muốn để khoảng là 90 thì nó sẽ đi vào sâu, nó sẽ thưa hơn. Đó, nhớ nhá, cả trên cả dưới là đều bằng nhau thì nó sẽ ra là hình tròn. Còn nếu như giả sử như là một trong hai cái mà vẫn để là 100 thì nó sẽ ra là hình ellipse. Rồi, tiếp đến một cái bước quan trọng, đó chính là các bạn hãy check vào cái ô angle giúp mình. Cái này có nghĩa là xoay bao nhiêu độ. Giả sử như là cái vòng tròn sau sẽ quay độ khoảng 20 độ đi, xoay khoảng 20 độ so với vòng tròn trước. Copy, mình sẽ tính là mình sẽ copy vào khoảng 30 này. Rồi, đó, các bạn sẽ nhìn thấy không? 30 là gì? Có nghĩa là 1, 2, 3, 4, 5. Từ cái vòng tròn được copy đến cái vòng tròn cuối cùng được copy, cứ cái sau bằng 95% của 90% của cái trước, nó sẽ nhỏ dần nhỏ dần nhỏ dần. Đó, các bạn hiểu đơn giản là như vậy. Preview lên nhé, sau đó các bạn ấn OK giúp mình. Đến đây thì chúng ta hãy copy sang một cái khác, và các bạn hãy tận dụng những cái phần đặc biệt của cái phần uniform để chúng ta có thể tạo ra những cái điểm khác biệt. Mình sẽ chọn một cái bất kỳ, ví dụ như là cái đây là những cái cơ bản thôi nhá. With profile 1, các bạn nhìn thấy không? Nó đã đẹp hơn cái trước rất là nhiều rồi đúng không nào? Và mình sẽ thử sang một cái khác. Đây, cái này đây chẳng hạn, nó cái kiểu số 2 cũng rất là ok đúng không? Tiếp theo kiểu số 3 đi, nhọn 2 đầu. Đấy, các bạn nhìn thấy nó có điểm nhấn nhiều không? Đó, cái kiểu này cũng rất là đẹp này. Giả sử các bạn muốn nhìn rõ cái hiệu ứng á, thì các bạn hãy tăng cái phần độ đậm của stroke lên. Đấy, 4 thôi. Rồi, các bạn nhìn thấy nó nghệ thuật hơn rồi đúng không? Tiếp theo là các bạn
chọn cho mình cái kiểu khác đi, ví dụ cái kiểu này chẳng hạn. Đó, thì chúng ta cũng làm một cái kiểu đẹp. Và ở đây thì đây mới chỉ là một số những cái kiểu cơ bản, còn các bạn có thể lên trên internet và các bạn download những cái kiểu uniform stroke của Illustrator thì nó sẽ còn ra cực kỳ là nhiều những kiểu khác nữa. Chúng ta sẽ làm một cái kiểu dáng khác đi một chút các bạn nhé. Ở đây giả sử mình sẽ không để cái phần scale với cái phần trăm làm như nhau nữa, mà mình sẽ để nó dưới dạng là hình ellipse đi. Mình sẽ để là 90 này, preview lên nhé các bạn nhé. Đây, nó sẽ là như vậy. Sau đó là ở đây mình sẽ quay khoảng 20% này, copy là khoảng 40. Đó, các bạn sẽ nhìn chúng ta có một cái kết quả nó cũng khá là đẹp, nhưng mà hơi dày quá, mình sẽ để là khoảng 30. Rồi 90 ở đây thì mình sẽ để là khoảng 80 thôi cho nó giãn bớt ra. 30 40 30 cũng được. Đó. Cái phần góc của chúng ta là cái phần xoay bao nhiêu độ thì các bạn nhìn vào đây là các bạn sẽ hiểu hơn về cái phần rotate của nó nhé. Khi mà các bạn nhìn xoay này, lệch 20 độ, xoay dần vào trong, xoay dần vào trong, xoay dần vào trong. Rồi ấn OK. Đến đây thì các bạn cũng có thể chọn cho mình một cái style nào đấy đi. Ví dụ đây chẳng hạn. Đấy, đây là những cái kiểu mẫu tự do. Đó, nó cũng rất là đẹp và mình nghĩ rằng là cũng ứng dụng được rất là nhiều trong cái quá trình mà chúng ta tạo nền background khi mà thiết kế các cái backdrop hoặc là các cái banner. Các bạn thông cảm một chút nhé, ở ngoài mình đang mưa rất là to, nó hơi ồn một chút xíu. Rồi, đến đây thì mình sẽ ẩn bớt đi cho nó sang đây. Và bây giờ mình sẽ thử cái hiệu ứng này trên một cái đối tượng không phải là vector thì nó sẽ như thế nào. Nó cũng tương tự như những cái mẫu vừa rồi thôi, nhưng mà nó sẽ giới hạn cái phần quỹ đạo của chúng ta. Preview lên. Giả sử mình không muốn cái bông hồng này nó bị méo mó như cái phần trước mình làm, nên là mình sẽ để đúng tỷ lệ. Giả sử mình để ở đây là 80%, ở dưới cũng là 80%. Đây là cái bản copy của nó rồi. Mình sẽ quay một góc khoảng 20 độ và để copy khoảng 30 bông hoa đi. Các bạn nhớ nhé, chọn cho mình cái tâm, có thể là quay trái này, quay phải này, quay ở trên này. Đó, cái thẳng. Đây là những cái kiểu dáng mà chúng ta có thể áp dụng được. Ở cái phần scale các bạn hãy để tăng cái kích thước của nó lên. Mình sẽ để là 95 và 95. Và đây là cái phần kết quả mà chúng ta sẽ làm được. Và các bạn sẽ thấy là một số những cái thiết kế của các cái nhãn hàng đó, người ta cũng sử dụng những cái kiểu mà logo quay vòng làm background của các cái thương hiệu lớn như là Enchanter hoặc là một số khác, thì các bạn sẽ thấy là họ cũng sử dụng bằng cái cách này nha các bạn nhé. Về cái phần stroke thì các bạn có thể đổi cái màu, có thể là một màu đơn sắc, hoặc các bạn cũng có thể đổi là một cái màu dạng gradient, tùy ý nha các bạn nhé. Cái sự linh hoạt của nó rất là hiệu quả ấy. Nếu như các bạn chỉ cần thay đổi hoặc là các bạn chỉ cần thêm một vài những cái yếu tố nó nhỏ thôi thì nó cũng đủ để tạo cho chúng ta những cái sự ấn tượng trong cái thiết kế rất là nhiều. Và mình nghĩ rằng là cái nội dung này thì cũng có thể là khá nhiều bạn cũng muốn làm ấy, nhưng mà nhiều khi là mình chưa có thời gian để tìm hiểu, thì mình nghĩ đây cũng là một cái video hay và rất mong là sẽ được các bạn yêu thích. Rồi, nếu như bạn nào yêu thích nội dung của bên mình thì các bạn hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ bên mình nhé. Cảm ơn các bạn. Và bạn nào muốn biết thêm những cái kiến thức khác, nội dung khác thì có thể xem ở kênh Olymp Design của chúng mình. Thôi, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào những cái video lần sau nhé. Tạm biệt.